cảm ơn các khán giả của chương trình Vietnam Innovators đã quay trở lại với tập phát sóng ngày hôm nay. Mình là Ruby Nguyễn, host của chương trình. Và hôm nay chúng ta rất vinh hạnh có sự quay trở lại của một khách mời đặc biệt. Và đây là lần đầu tiên trên chương trình Vietnam Innovators do Ruby host có một vị khách mời quay trở lại đến lần thứ hai. Bởi vì là sau chương trình lần đầu tiên thì đã có quá nhiều các câu hỏi và sự ngưỡng mộ từ các fan hâm mộ, cũng như là họ mong muốn hiểu biết thêm về một số nội dung từ khách mời này. Và không để các bạn phải chờ đợi nữa, chúng ta sẽ cùng chào mừng anh Khôi Lê, giám đốc phụ trách kinh doanh của Facebook tại Việt Nam. Xin chào anh. Ruby. Chào Ruby. Thứ nhất là rất là cảm ơn cái cơ hội để quay lại với Vietcetera lần này. Sau cái lần tham gia đầu tiên của Khôi thì rất là vui và rất là có một cái cuộc trao đổi rất là thoải mái và thú vị cùng Ruby. Và rất mong là thông qua cuộc trao đổi đó thì cũng đã góp ích một ít thông tin hoặc là những cái insight thú vị dành cho cộng đồng người nghe của Vietcetera. Và rất là vui là được quay lại ngày hôm nay để cùng trao đổi tiếp với Ruby về một chủ đề mới. Đúng rồi anh, bữa trước sau khi mình lên sóng chương trình, đó là tập mà chúng ta nói về những biến đổi về hành vi của người dùng mạng xã hội và đặc biệt là Facebook tại nông thôn, thì trong buổi nói chuyện đó cũng là một cái hạt giống cho rất là nhiều những câu hỏi khác mà Ruby chưa có dịp để có thể hỏi hết trong khuôn khổ của chương trình. Vì thế nên là, và bên cạnh đấy thì Ruby đọc các cái comment của khán giả, cũng như một số khán giả có gửi tin nhắn cho Ruby nói là họ muốn biết thêm nhiều nữa. Thế nên là Ruby bắt buộc phải mời anh bằng mọi cách quay trở lại với chương trình ngày hôm nay. Bởi vì buổi hôm trước chúng ta tập trung trao đổi rất nhiều về những thay đổi của thói quen người dùng tại các vùng nông thôn Việt Nam. Tuy nhiên Ruby nhớ là anh Khôi cũng có nói tới rằng cái sự kiện mà Covid xảy ra thì nó tạo ra một tác động, một sự thay đổi rất là mạnh mẽ đối với người dùng của Việt Nam trên Facebook nói chung. Và ngày hôm nay thì hy vọng Ruby có cơ hội để tập trung vào những cái sự thay đổi đó đối với toàn bộ thị trường Việt Nam, và từ đó có thể học hỏi ra được liệu từ góc nhìn của những người làm kinh doanh, những người làm thương hiệu thì họ có thể ứng dụng được gì vào trong công việc và trong cái hoạt động kinh doanh của họ. Vâng, thì con nghĩ là rất là cảm ơn Ruby đã có cái sự chia sẻ về một sự quan tâm của đại diện cho sự quan tâm của cái cộng đồng doanh nghiệp về những thay đổi do Covid. Thì như có thấy thì sự Covid đã tiến qua đến cái năm thứ 2 rồi. Do đó thì đã có rất là nhiều thứ đã diễn ra và cũng là một cái cơ hội để mình nhìn lại thực sự là cái năm vừa qua nó đã có sự tác động gì, thì mình đã có một cái trải qua một cái năm trọn vẹn với Covid thì như thế nào. Thì con nghĩ là chắc là trước khi mình đi vào thị trường Việt Nam một cách cụ thể thì con nghĩ là mình nên nhìn rộng ra một chút xíu ở thị trường global chẳng hạn, toàn cầu chẳng hạn. Thì thực sự Covid nó không chừa một ai và nó đến tất cả những cái nước. Thì một trong những cái sự chuyển dịch rất là lớn thì con nghĩ đó là sự chuyển dịch của công nghệ số, cái digital, cho mọi người đều nghe đến chuyện đấy. Và đi xa hơn là những cái câu chuyện liên quan đến hành vi người tiêu dùng với những cái nền tảng digital. Cái câu chuyện lần trước mà Khôi chia sẻ với Ruby về khía cạnh rural hay là ngoại thành ấy, thì đó là cái phương chuyện đầu tiên khi nó dẫn đến câu chuyện là bây giờ người tiêu dùng trên toàn cầu dễ dàng tiếp cận hơn. So với doanh nghiệp bây giờ có thể dễ dàng tiếp cận hơn với người dùng toàn cầu. Đó là cái câu chuyện đầu tiên. Thì do mọi người đang ở trên kỹ thuật số, và kỹ thuật số thì là không có biên giới và chúng ta dễ dàng tiếp cận. Câu chuyện thứ hai là chúng ta tiếp cận bằng những cái hình thức như thế nào. Thì cái hình thức thứ hai đó là cô thấy là cái hình thức mà nó không phải là một cái gì đó quá mới, nhưng nó là một sự chuyển dịch rất là lớn, đó là về video. Video là một cái mà nó ở chung với chúng ta một khoảng thời gian rất lâu rồi. Mọi người xem từ TV, nghe mọi người nói video trên mạng, xem từ những nền tảng khác nhau. Thì video nó không mới, nhưng cái sự chuyển dịch lớn từ do Covid nghĩa là mọi người phải ở nhà nhiều hơn này, mọi người làm việc từ nhà, học từ nhà, hoặc là dành nhiều thời gian ở trong nhà hơn, thì dẫn đến cái việc mà xem nội dung video sẽ trở nên rất là quan trọng và là một phần khó thể thiếu, và nó tăng trưởng rất là nhanh. Thì trên toàn cầu của Facebook, mà khi chúng tôi nhìn vào cái thông tin trên nền tảng của Facebook đó, thì số liệu vào cái thời điểm vào kết thúc quý 1 năm 2021 á, thì Facebook nhận thấy là mình có khoảng 1 tỷ 250 triệu người xem cái Facebook Watch mỗi một tháng. Thì đó là cái sự chuyển dịch rất là lớn ở trên toàn cầu, và cụ thể ở trên nền tảng video của Facebook là Facebook Watch. Và câu hỏi của Ruby nói tiếp theo là chúng ta nhìn thế nào về Việt Nam, đúng không? Thì Việt Nam chúng ta cũng không nằm ngoài cái sự chuyển dịch đấy. Và chắc Ruby cũng biết được rõ là bản thân chúng ta cũng là người Việt Nam, Khôi, Ruby và tất cả những cái bạn ở đây cũng là người Việt Nam. Thì chúng ta có thấy rất rõ là trong thời gian vừa qua chúng ta cũng đã dành khá là nhiều thời gian để xem video.
ngay cả cái cuộc trò chuyện của Khôi và Ruby cũng là một cái nền tảng video, đúng không, ngay bên cạnh những cái nền tảng khác. Thì đó là những cái rất là thú vị khi chúng ta thấy. Thì cụ thể hơn ở thị trường Việt Nam thì chúng ta thấy rất là rõ là cái bên Khôi thấy cái sự chuyển dịch rất là lớn như vậy, và Khôi cũng muốn nhìn thêm chi tiết hơn là cái phần trăm, cái số lượng như thế nào cho chúng tôi kết hợp với Kantar, tổ chức nghiên cứu thị trường Kantar thị trường Việt Nam, để làm một cái nghiên cứu chuyên sâu hơn vào cuối năm 2020 về khía cạnh người tiêu dùng nhìn nhận về khía cạnh video như thế nào, họ xem video ở đâu, và những cái hành động khi họ xem những video như thế nào. Thì đó là cái mục tiêu, và cũng là cái nghiên cứu mà gần đây bên Facebook cùng làm với Kantar, và cũng muốn Ngân Nghiệp hôm nay để chia sẻ thêm với Ruby và các cộng đồng của Vietcetera cái xu hướng này. Thì cái mà Khôi nghĩ cái việc đầu tiên và cái việc quan trọng nhất thì Khôi nghĩ chắc chắn ai cũng sẽ nghĩ đến, đó là với cái sự phổ cập của Internet ở Việt Nam. Chắc lần trước Ruby vẫn nhớ đúng không? Người ta nói đến Internet thì mọi người lúc đầu nghĩ là về thành thị thôi. Nhưng mà cái câu chuyện lần trước Khôi nói với Ruby nghĩa là bây giờ Internet nó đang rất là phổ chúng. Ngoài cả những cái thành thị lớn, người ở nông thôn vẫn có tỷ lệ xem Internet cao hơn cả TV. Thì dẫn đến khi mà có Internet rồi thì cái số lượng người xem video cũng sẽ tăng theo như vậy. Thì theo cái nghiên cứu vừa rồi thì có khoảng 95% người dùng Internet ở Việt Nam, là tương đương tổng khoảng cỡ 70% tổng dân số Việt Nam là hiện xem video mỗi tháng. Có nghĩa hầu như là những người nào đã lên Internet rồi thì sẽ xem video. Đó là một cái rất rất là quan trọng để tất cả mọi người có thể nhìn nhận ra được. Và cụ thể hơn là bắt đầu kể từ tháng 4 năm 2020 thì bắt đầu cái nghiên cứu bên Khôi cho thấy được là họ dành khoảng 4 giờ mỗi ngày để bắt đầu xem những cái video từ những nền tảng khác nhau. Và đây là những con số khá là lớn. Nhưng mọi người nghĩ thử là với cái con số là 4 giờ, đó là một con số rất là lớn nhé. Bằng một nửa thời gian mình đi ngủ đúng không? Đúng rồi đó. Một ngày mình ngủ 8 tiếng. Và rõ ràng mọi người thấy rất rõ là có một cái sự lên ngôi rất là mạnh mẽ của chuyện video, là gọi là video social, hay còn gọi là video của nền tảng mạng xã hội đó. Thì nếu mọi người đã từng chắc ai đây cũng xài Facebook rồi, mọi người mở Facebook lên, mọi người thấy rất là nhiều nội dung về video trên mạng xã hội đúng không? Đó là những nội dung rất là kiểu như gọi là sao ta, rất là thú vị, đôi khi rất là lôi cuốn, và đôi khi nó rất là phù hợp với cái sở thích của mình ấy. Thế là mình cứ xem. Thì đó là một trong những cái gọi là những cái nhỏ nhặt để thấy được cái sự lên ngôi của những cái video trên nền tảng mạng xã hội. Trong cái khoảng thời gian bên Khôi nghiên cứu là từ năm 2013 đến 2020 ấy, chúng ta thấy được rõ ràng là cái thời gian mà người tiêu dùng dành để truy cập mạng xã hội của người Việt Nam là tăng trưởng khoảng 40%. Và trong đó thì Khôi nghĩ là mọi người sẽ hiểu rất rõ là khi mọi người tham gia vào mạng xã hội thì việc xem video, việc tiêu thụ nội dung về video sẽ tăng tương ứng. Và nếu chúng ta nhìn rộng ra, không phải chỉ ở Việt Nam không, mà trên toàn khu vực Đông Nam Á, thì cứ 8 trên 10 người thì đều đã có cái cơ hội tiếp cận với video trên mạng xã hội. Đó là một con số rất là ấn tượng cho toàn bộ cái hệ sinh thái về video ở Việt Nam cũng như trong khu vực. Wow, rất là nhiều con số ấn tượng. Cảm ơn anh Khôi đã chia sẻ. Ruby cũng thấy là thực ra với cá nhân Ruby thôi, từ thời mà Covid bắt đầu tới giờ, mình cũng có thói quen coi video nhiều hơn rất là nhiều. Khi mà nói tới video của Facebook thì đây chắc là một cái sản phẩm Ruby tiêu thụ hàng ngày. Bởi vì là đôi khi mình Ruby hay coi các cái video, xong sau đấy thấy nó cứ recommend tiếp những video mà rất là phù hợp với lại cái khẩu vị của mình á. Thế nên mình thành nghiền. Sau khi nghe những chia sẻ của anh Khôi thì Ruby tò mò muốn hỏi anh Khôi thêm, đó là mình thấy là cái sự thay đổi về hành vi coi video rất là lớn đối với người dùng Việt Nam. Vậy thì với tất cả những nhiều thông tin như vậy và nhiều những cái sự thay đổi như vậy, thì đâu là điểm chính mà các doanh nghiệp cần phải lưu ý nếu mà họ muốn capture, tức là họ muốn theo được cái xu hướng này? Đó là một câu rất là thú vị. Thì con nghĩ đó là một câu hỏi không phải chỉ Ruby có, mà hầu như con nghĩ là tất cả những cộng đồng doanh nghiệp mà Khôi đã từng có sự trao đổi thì họ đều có cái sự băn khoăn đấy. Và đôi khi đó cũng là dẫn đến một cái sự khó khăn nhất định nếu mà mọi người không nhìn sâu hơn. Thì con nghĩ là cái đầu tiên mà Khôi muốn mọi người và các cộng đồng doanh nghiệp nghĩ tới một số thứ như sau. Con nghĩ là có 3 thứ, và con nghĩ nó là cái cơ hội nhiều hơn là cái nguy cơ của cơ hội rất là lớn. Vì đầu tiên chúng ta sẽ nghĩ tới với cái xu hướng của video trên mạng xã hội, mà Khôi hay gọi tiếng Anh gọi là social video á. Thì cái social video hay là video trên mạng xã hội đó, nó là những video ngắn, và những video có nội dung đâu đó là dưới khoảng 3 phút, trên 3 phút và dưới 10 phút. Đó là những cái video trung bình và ngắn. Những video này rất là phổ biến
trên mạng và mọi người đang tiêu thụ cái nội dung này ngày càng nhiều hơn. Và đây là sự lựa chọn số 1 của người tiêu dùng về số lượng, lại về cái loại video mà người muốn tiêu thụ. Thì chắc như mà VB cũng thấy đó, nghĩa là với cái cuộc sống hối hả bây giờ đấy, chúng ta sẽ dành nhiều thời gian coi những cái video ngắn hơn, mang tính giải trí và có thể cho chúng ta cái nội dung nhất định rồi. Và khi mà chúng ta cần những nội dung dài hơn, nó sẽ dành một khoảng thời gian khác để xem cái đấy. Thì đây là cũng giống như là chúng ta nói chuyện ở đây, và cũng cả như là cái cộng đồng người tiêu dùng ở Việt Nam. Thì video, cái việc đầu tiên đó chính là video trung bình và ngắn, dưới 3 phút và từ 3 phút đến 10 phút. Đó là sự lựa chọn hàng đầu của người tiêu dùng ở Việt Nam. Đó là cái cơ hội đầu tiên của doanh nghiệp cần sẽ phải nắm bắt. Tức nghĩa là xây dựng nội dung trong cái khoảng thời gian đấy. Nó cũng không quá tốn kém cho người làm doanh nghiệp, đúng không? Thì họ có thể xây dựng nội dung về thương hiệu, về sản phẩm của mình để tiếp cận với người dùng. Đó là việc đầu tiên. Cho Ruby xin phép comment có một vài suy nghĩ với những điều mà anh Khôi vừa chia sẻ. Ruby nghĩ là cái xu hướng mà mọi người coi video càng ngày càng ngắn hơn thì nó cũng đã xảy ra, và trong thời gian gần đây Ruby thấy là đúng là mọi người hay gửi cho Ruby những cái video càng ngày càng ngắn hơn, video chó mèo rồi hài hước gì đó. Tuy nhiên là với doanh nghiệp, anh Khôi có nghĩ rằng nó khó không nếu như mà phải làm video ngắn hơn, bởi vì thực ra doanh nghiệp sẽ vẫn có những cái thông tin nhất định họ muốn truyền tải. Ruby nghĩ là làm ngắn hơn nó còn khó hơn cả làm dài nữa. Anh Khôi nghĩ sao về điều này? Khôi nghĩ đó là một sự đánh giá khá là chính xác. Nhưng mà tuy nhiên thì Khôi nghĩ là chúng ta quên mất một chuyện là cái nền công nghệ làm video, nó sản xuất nội dung, rồi cái kỹ năng của mọi người bây giờ nó đã khác ngày xưa rồi. Ví dụ như bây giờ hồi xưa mình bảo là mình sẽ phải làm sao làm càng ngắn đi để cho mà vẫn truyền tải được mọi thứ, thì có vẻ nó khó. Nhưng bây giờ với thứ như là cái công nghệ mới, cái hệ sinh thái mới nó đã phù hợp nhiều hơn, và quan trọng nhất là người tiêu dùng bây giờ họ đã có khả năng tiêu thụ nội dung nhanh hơn rất là nhiều. Khôi đã từng làm một cái nghiên cứu hay là một cái workshop cho một số nhóm khách hàng nhất định ấy. Có nghĩa là mình chia sẻ với họ một cái hình hiện trên màn hình, thì mình nghĩ là mọi người sẽ mất rất là nhiều thời gian để tìm được ở trên màn hình đó nó có cái gì. Nhưng mà thật sự chỉ là khoảng một millisecond thôi, mọi người nhìn thoáng qua một cái mọi người sẽ thấy được đó là gì rồi. Nó nghĩ là cái tốc độ mà cái não mình nó xử lý thông tin và tiếp nhận thông tin nó nhanh hơn rất là nhiều so với cái mà mình hay nghĩ là họ sẽ mất nhiều thời gian hơn. Thì đó là cái mà tôi nghĩ là cái việc video vừa và ngắn á, nó sẽ trở nên quan trọng hơn cho cách suy nghĩ của người làm nội dung. Tại vì chúng ta đang ở trong một cái thời thế giới mà chúng ta không, even là chúng ta có thể làm những video dài đi, nhưng chúng ta phải rất là cạnh tranh với rất là nhiều người khác nhau, và người tiêu dùng bây giờ họ đâu có nhiều thời gian đâu. Mình đang kêu một người nào đấy là ngồi lại xem một cái video 30 phút. Đó là một sự đầu tư không đơn giản và không nhỏ cho người tiêu dùng, chứ chưa nói về doanh nghiệp nhé. Thì do đó dẫn đến cái câu chuyện là chúng ta đang cạnh tranh về gọi tiếng Anh gọi là attention, nghĩa là sự chú ý của người tiêu dùng ấy. Và khi mà cạnh tranh về chuyện đó thì chúng ta phải cố gắng làm sao là tăng cái khả năng mà chúng ta có thể dành được cái khoảng thời gian đó của người tiêu dùng. Thì Khôi nghĩ đó là một cái thử thách, nhưng mà ngược lại đó là cơ hội cho những doanh nghiệp nào chuyển mình nhanh hơn, cơ hội cho những doanh nghiệp nào bắt đầu có thể nắm bắt được cái xu hướng này. Và rõ ràng khi chúng ta sản xuất những video ngắn cô động thì chúng ta có khả năng làm được nhiều hơn, đúng không? Khi chúng ta sản xuất một cái video như 3 tiếng đồng hồ chẳng hạn, thì cái chuyện mà chúng ta sử dụng cái đó cũng sẽ khó hơn, và có nghĩa là chi phí sản xuất cũng sẽ không rẻ. Do đó con nghĩ đó là cái cơ hội nhiều hơn là cái áp lực. Chỉ là chúng ta cần một chút xíu cái sự cởi mở và tiếp cận với những cái thứ mới, và hãy tin rằng là người tiêu dùng chúng ta hiểu được những chuyện đó. Và con nghĩ là người tiêu dùng rất là thông minh và họ đang có khả năng xử lý thông tin rất là nhanh so với thời gian trước. Thế bên cạnh những video ngắn và rất ngắn như anh Khôi vừa nói tới, thì người tiêu dùng Việt Nam còn đang coi và tiêu thụ những cái loại hình video như thế nào nữa? Có nghĩa là khi mình đi vào cái phần chi tiết về những cái loại video, bên cạnh cái gọi là cái độ dài của video, thì Khôi nghĩ là mình cần quan tâm một chút xíu là họ xem video vào lúc nào, đúng không? Thì Khôi nghĩ là hồi xưa với cái quan điểm mà sản xuất nội dung ấy, thì chúng ta hay có một cái thứ gọi là giờ vàng. Bây giờ vẫn như thế, vẫn là giờ vàng trên TV, đúng không? Nhưng mà với cái xu hướng của cái công nghệ số, thì cái việc gọi là giờ vàng nó cũng không còn nhất thiết là giờ vàng như ngày xưa. Nó thực sự là mọi người hồi xưa làm kinh doanh thì biết là chúng ta phải làm nên giờ vàng thì tiếp cận được nhiều người hơn, và nội dung của chúng ta sẽ được nhiều người tiếp cận và có thể hiểu được nhiều hơn. Tuy nhiên với cái sự phát triển của cái những cái nền tảng số, đặc biệt là với Facebook á, thì con nghĩ cái vấn đề về giờ vàng nó trở thành không phải là một cái khoảng nhất định nữa. Hồi xưa chúng ta nghĩ là chắc là giờ 7 giờ đến 10 giờ hay là 8 giờ đến 10 giờ tối sau khi ăn tối đó là giờ vàng, đúng không? Nhưng mà Khôi nghĩ bây giờ với cái khả năng tiếp cận nội dung thông qua internet ở bất cứ mọi nơi,
thì giờ vàng trở thành nó sẽ trở thành rất là nhiều những cái block giờ vàng. Ví dụ như Khôi thấy là cái thời gian nghỉ trưa chẳng hạn cũng là một cái giờ vàng. Tại vì chúng ta không coi tivi được, nhưng mà rõ ràng chúng ta lúc nào cũng có phone kế bên và chúng ta vẫn coi được nội dung. Thì cái nghiên cứu của bên Khôi với bên Kantar cho thấy rất là rõ ràng là bây giờ giờ vàng đã trở thành một cái khung gọi là xuyên suốt cả ngày. Lượng truy cập video trên Facebook luôn cao trong suốt cả ngày. Nó không còn những cái câu chuyện là chúng ta rất thấp trong ngày và đột một cái gọi là một cái mũi nhọn lên vào trong cái thời điểm giờ vàng nữa, mà nó là xuyên suốt trong ngày. Và dẫn đến là chúng ta đang có nhiều góc giờ vàng hơn. Người tiêu dùng họ bắt đầu tiếp cận đến video ở khắp mọi nơi. Và rõ ràng là họ tiếp cận video ngay cả ở nhà khi họ coi TV, hoặc là ở công sở, hoặc là trên đường di chuyển, hoặc là ở một quán cà phê nào đó, họ đều có thể coi video được. Thì cái gọi là cái ứng dụng của doanh nghiệp sẽ là như thế nào? Thì con nghĩ là nó là mở ra một cái nhiều cửa sổ rất là lớn để mọi người bắt đầu nghĩ thêm nhiều thứ. Thứ nhất là do giờ vàng không còn nhất thiết là phải là giờ kiểu như là 7 giờ đến 10 giờ hay 8 giờ đến 10 giờ tối nữa, mà đó là suốt cả ngày. Thì làm sao chúng ta tiếp cận với người tiêu dùng tại những cái thời điểm đấy? Và bây giờ họ đang cởi mở để tiếp cận mà, họ đang có những thời điểm để xem những cái đấy. Và ngoài ra người hãy nghĩ là cái việc này nó còn thú vị hơn ở khía cạnh là cái giờ vàng này nó còn gắn liền với cái thời điểm trong ngày nữa. Có nghĩa là trong những hồi xưa mọi người hay nghĩ là nếu mà 10 giờ tối về ăn cơm tối xong rồi mới xem tivi ấy, thì chúng ta đang ở một cái suy nghĩ khác, nghĩa là mình đang muốn relax, đang muốn xem những thông tin hay là những cái gì đó nó rất là nhẹ nhàng sau một ngày làm việc, đúng không? Tuy nhiên mọi người nghĩ thử cái giờ vàng bây giờ nếu là cái giờ ăn trưa đi, sau giờ ăn trưa chẳng hạn, thì nội dung nó sẽ là gì? Thì mọi người sẽ quan tâm nhiều hơn. Hoặc là những cái giờ vàng sau cái lúc mà gọi là giờ nghỉ trưa chẳng hạn, thì mọi người sẽ muốn gì? Thì khi đó đa phần là những người mà họ đang công sở, trường học chẳng hạn, họ muốn xem một cái gì đó ngắn gọn nhưng mà có yếu tố thông tin, và cũng có thể là yếu tố giải trí sau một cái khoảng thời gian họp hoặc là học trong cả một buổi sáng. Thì con nghĩ cái yếu tố giờ vàng nó trở nên rộng hơn, và cái thời điểm tiếp cận với người tiêu dùng ngày càng dễ hơn. Và anh không nghĩ đó là cái cơ hội rất rất lớn cho rất là nhiều nhóm doanh nghiệp có thể tận dụng những cái thời điểm này. Và rõ ràng chúng ta bây giờ có thể gọi là làm tiếp thị theo thời gian, kiểu là rất là gọi là cá nhân hóa theo những cái mục tiêu đó. Tôi từng thấy những cái doanh nghiệp mà họ dùng những cái khoảng thời gian, ví dụ như là sau khi là làm đến khoảng 3 giờ thì mọi người đang có hơi uể oải một tí, muốn nạp năng lượng, đúng không? Thì một nhóm doanh nghiệp họ dùng cái thời gian đó để tiếp cận một cái thông tin liên quan đến là snack năng lượng hay là nước tăng lực chẳng hạn. Đó là một cái thông tin rất là thú vị, con nghĩ là rất hợp lý. Wow, câu chuyện anh Khôi chia sẻ khiến cho Ruby nhớ tới hồi trước trong một cái thời điểm trong công việc trước đây thì Ruby cũng có chạy quảng cáo trên Facebook rất là nhiều. Khách hàng của anh Khôi thì Ruby nhớ là team của Ruby phát hiện ra có một cái insight, đó là có nhóm cú đêm. Chúng ta nghĩ là cái giờ sau giờ 12 giờ đêm là mọi người đi ngủ hết, đúng không? Và có một cái nhóm cú đêm, mà nhóm cú đêm này thực ra là còn rất là tốt khi mà đánh đúng thông điệp cho họ. Và đấy thì Ruby nhớ đến là cái khái niệm giờ vàng của tụi Ruby đấy nó gồm cả cái giờ đêm dành cho nhóm cú đêm nữa. Thì đúng là với cái sự phát triển của công nghệ và sự cá nhân hóa trải nghiệm của người dùng trong thế giới ngày hôm nay, và đặc biệt là Facebook cũng là một cái công ty công nghệ mà tạo ra được cái trải nghiệm cá nhân hóa vô cùng là hiệu quả. Thì khái niệm giờ vàng ngày hôm nay chúng ta đã học nó trở thành một cái khái niệm là 24/7. Nó không phải là giờ 8 giờ tối hay 7 giờ sáng hay là giờ trưa nữa, mà nó có thể là bất kể giờ nào, miễn là cái thông điệp nó được cá nhân hóa và được deliver đúng cái thời điểm mà người ta tiêu thụ nội dung. Vậy thì bây giờ xin phép anh Khôi cho Ruby hỏi một câu hỏi xoáy một chút, hỏi khó anh Khôi chút, tại vì anh Khôi trả lời cái gì cũng quá hoàn hảo rồi nên sẽ phải hỏi xoáy anh Khôi. Thực ra thì cái thói quen tiêu dùng hay là thói quen sử dụng video này và sử dụng coi video ngắn này thì đó là một cái thói quen mà như anh Khôi nói từ ban đầu, nó là cái xu hướng trên toàn thế giới và nó là xu hướng ở Việt Nam nữa. Và người dùng hiện tại bây giờ thì họ có rất nhiều sự lựa chọn, họ có thể coi video trên rất nhiều nền tảng khác nhau. Chắc là anh Khôi cũng hiểu Ruby nói tới là có những nền tảng như là nói tên ra nhá, như là YouTube này, đúng không, hay là TikTok này, rồi ngoài trải nghiệm trên Facebook ra thì có những nơi khác họ cũng có những trải nghiệm rất tốt và rất là hữu ích cho người dùng. Thì Facebook khác biệt như thế nào nhìn từ góc nhìn của trải nghiệm người dùng so với những nền tảng video khác? Đó là một câu hỏi rất là hay á. Con nghĩ là cái câu hỏi này cũng nghe khá là nhiều, và đó là một câu hỏi rất là gọi là con nghĩ là hay, gọi là rất là công bằng để mà mình chia sẻ với câu chuyện này. Thì con nghĩ là
quay lại câu chuyện ngay vừa trước con vừa chia sẻ đó, cái sự khác biệt khá là lớn của nền tảng của Facebook Watch so với những cái nền tảng khác. Thứ nhất thì con nghĩ là cái sự khác biệt và gọi là nổi trội nhất đó là chính tính cá nhân hóa và tính tương tác cao. Nếu mà chúng ta đã từng xem một cái video trên Facebook, mọi người sẽ thấy rất là rõ là cái khả năng cá nhân hóa cái video mà chúng ta thấy trên feed hay trên Facebook Watch nó rất là phù hợp với cái gu của mình, đúng không? Và thứ hai là cái tương tác rất là dễ, nghĩa là tương tác vào cái cạnh là chúng ta nói là thay dở hoặc là chia sẻ với bạn bè, cái chuyện thả tim hay là thả like thì cái đó tính là tương tác rất là cao. Đúng rồi, đó là cái tim thả like đấy là cái mà mình thấy chỉ có Facebook có. Ví dụ mình muốn thả ha ha, rồi mình muốn thả giận dữ hay là sad thì đấy thì mình đều thả được. Còn là những cái công cụ khác thì mình thấy chỉ thả được like hay là thả được love thôi. Đúng rồi. Thì cái này là con nghĩ là đó là cái yếu tố rất là quan trọng của cái sự là video có tính cá nhân hóa, có tính gọi là tương tác cao. Và cái này nó là một cái rất là quan trọng và thực sự nó là một cái lợi thế rất là lớn cho doanh nghiệp. Tại vì nếu mà Ruby nghĩ thử là ngày xưa chúng ta có quảng cáo trên TV chẳng hạn, chưa bàn với những cái nền tảng kỹ thuật số bây giờ. Chúng ta xem nội dung 30 giây xong, chúng ta cũng không biết làm gì tiếp. Nghĩa là chúng ta sẽ làm gì mà thôi. Nghĩa là chúng ta sẽ tìm thông tin hay là chúng ta chạy ra cái chỗ bán hàng mình mua. Đó là một cái rất là khó khăn, đúng không? Đó là cái thời điểm thường mà khi mọi người coi TV thì mọi người hơi kiểu là chúng ta muốn thụ động, người ta muốn nằm trên giường xem TV rồi chúng ta không muốn làm gì cả. Nhưng mà nó quay lại cái câu chuyện của những cái nền tảng như Facebook thì cái tính cá nhân hóa nó giúp cho mình thấy được nội dung mình rất mong đợi để thấy. Có nghĩa là nó liên quan đến cái sự mà mình quan tâm, mình có sự muốn tìm hiểu thêm, đó là cái rất là quan trọng. Rồi phần tiếp theo nghĩa là chúng ta bắt đầu có thể tương tác được bằng cách, có nghĩa là ngay đó tìm hiểu luôn là cái sản phẩm đó là gì, cái thương hiệu đó là gì, bán như thế nào, ở đâu chẳng hạn. Chỉ cần vài nút nhấn ngay trên nền tảng là chúng ta có thể hiện được cái sự yêu mến với cái thương hiệu như Ruby vừa nói đó, là chúng ta thả tim hay chúng ta like chia sẻ liền với những người bạn xung quanh. Ví dụ có thấy một sản phẩm mà có thể là nó chưa phù hợp với Khôi nhưng mà chắc chắn là vợ Khôi sẽ thích chẳng hạn, thì đó là một cái ngay mà Khôi share ngay với vợ Khôi thông qua cái nền tảng của Facebook Messenger, ví dụ như vậy. Thì đó là cái rất là quan trọng và đó là cái sự khác biệt rất là lớn của Facebook so với tất cả những nền tảng khác về khía cạnh về video. Và cái đó là một cái cơ hội rất lớn cho doanh nghiệp. Nếu mà Ruby đặt một doanh nghiệp trong cái khía cạnh là chúng ta bây giờ có thể tiếp cận đến những cái nhóm người tiêu dùng của mình, một quan tâm đến nhóm sản phẩm mà mình đang yêu cầu. Thí dụ như là một nhóm mình đang có con nhỏ chẳng hạn, thì cái nhóm sản phẩm mình quan tâm đến chắc chắn là nhóm mẹ và bé bỉm sữa chẳng hạn. Thì chúng ta thấy một cái nội dung như vậy thì rất là dễ, người doanh nghiệp trong doanh nghiệp đó có thể đưa một nội dung đến những cái nhóm mà mình rất quan tâm. Bây giờ nếu mà mình tiếp cận đến những cái bạn mà chưa có con thì nó sẽ rất là phí, đúng không? Nhưng mà bây giờ với những thứ này thì mình dễ tiếp cận hơn là thứ nhất. Sau đó thì những người bạn này sẽ rất là quan tâm thêm, có thể hỏi thêm thông qua Messenger để chia sẻ thêm. Đó là những cái rất là quan trọng trong cái nền tảng kỹ thuật số bây giờ và doanh nghiệp cần phải nắm bắt, vì nó sẽ giúp doanh nghiệp làm marketing hay là phát triển kinh doanh nó hiệu quả hơn rất nhiều, và nó giúp cho người dùng có cái trải nghiệm rất tốt. Chúng ta không thấy những cái sản phẩm mà chúng ta không muốn thấy, chúng ta thấy những cái thứ mà chúng ta có sự quan tâm và chúng ta muốn tiếp cận. Và cái đó là cái điều đầu tiên mà quan trọng nhất. Cái điều thứ hai mà chắc là quay lại cái điểm mà trước tôi vừa chia sẻ với Ruby, có nghĩa là với nền tảng của Facebook á, video có thể tiếp cận và mình có thể dùng video tiếp cận với người tiêu dùng xuyên suốt cả ngày. Với những cái nền tảng khác thì sẽ có những cái khung giờ nhất định khi người ta bắt đầu xem những cái nội dung đấy. Thường những cái nội dung mà Ruby của những cái nền tảng khác thì nó đang gọi là những nội dung mà chúng ta xem theo cái hướng là chúng ta có một cái yếu tố nhất định chúng ta muốn xem cái đó rồi, nghĩa là chúng ta nó hơi gọi là hơi có hoạch định một chút xíu, nghĩa là chứ thực sự rất là khó chúng ta chỉ coi. Còn với Facebook video á, chúng ta có thể coi bất cứ lúc nào thì người ta biết rất là ngắn, đúng không? Nó vừa phải và chúng ta có những cái nội dung phù hợp. Thì đó tại sao con nghĩ là cái sự khác biệt thứ hai cũng không kém quan trọng, đó là cái khả năng tiếp cận bất cứ thời điểm nào trong ngày, bất cứ thời gian nào trong ngày. Và cái cuối cùng thì cái này thì cũng rất là nhiều những nền tảng video khác cũng có, nhưng mà con nghĩ là cái này mình cũng nên đánh giá lại một tí. Nghĩa là với video của Facebook á, mình có được cái lợi thế là mình có khả năng tiếp cận được rất nhiều người. Cái đó là cái mà con muốn nhấn mạnh, là nó giống như cái nền tảng của Facebook thôi. Thì hiện tại chúng ta, cái khảo sát của Khôi, mình Facebook làm chung với Kanta đó, thì cái thông tin mà chúng tôi nhận được rất là thú vị, nghĩa là đến 97% người tiêu dùng được hỏi ở Việt Nam cho biết rằng là nhận diện được Facebook là một nền tảng video. Cái này là một cái sự rất là quan trọng, có nghĩa là với cái độ phủ của Facebook ở thị trường Việt Nam mà 97% người tiêu dùng này họ vẫn biết được Facebook là nền tảng video, có nghĩa là chúng ta có thể dùng video để tiếp cận được đến 97% một cách nào đó.
đúng không? Và đó là một con số rất lớn. Và rõ ràng nếu mà thông tin chi tiết hơn, nếu đi vào sâu hơn vào cái nền tảng của Facebook, theo thông tin của trình quản lý dữ liệu của quản lý quảng cáo của Facebook, nghĩa là Ad Manager của Facebook, thì chúng ta thấy có khoảng 69 triệu người xem video tiềm năng trong độ tuổi từ 18 đến 65 trên Facebook. Có nghĩa là một doanh nghiệp, thí dụ như let's say Vietcetera for example, thí dụ như vậy đi, thì bây giờ Ruby có thể dùng cái nền tảng Facebook Watch hay là Facebook Video để tiếp cận đến gần như 70 triệu người ở Việt Nam thông qua những cái giải pháp về video. Thì con nghĩ là ba cái thứ rất rõ ràng. Thứ nhất là tính cá nhân hóa cao và tương tác cao. Thứ hai, đó là cái 24/7 bất cứ thời điểm nào và trong ngày. Và thứ ba, đó là cái độ phủ rất lớn, ngay cả ở thành thị cũng như ở nông thôn. Cảm ơn anh Khôi đã chia sẻ. Khi mà nghe anh Khôi trả lời câu hỏi thì Ruby thấy đúng là bây giờ Ruby nhận ra một cái sự khác biệt rất lớn của nền tảng Facebook. Đó là Facebook không chỉ là một nền tảng video mà nó là nền tảng xã hội gồm tất cả những cái hoạt động khác nữa mà chúng ta sẽ có cái sự trao đổi về mặt xã hội trên online. Thì đôi khi mình vào đó mình để connect, để làm việc với đồng nghiệp hay là với một số những cái người quen trong network công việc của mình. Thế nên là mình vào đấy xong mình làm việc gì đó trên đó xong mình lại cuốn vào video. Đúng là một cái trải nghiệm rất là khác so với những cái kênh video khác. Ví dụ những kênh video khác thường Ruby sẽ có thời gian nhất định, thường là buổi tối thường là kiểu sau khi ăn cơm xong thì sẽ rảnh thì sẽ coi những kênh video khác. Nhưng đúng là video của Facebook thì Ruby có thể coi cả ngày. Đương nhiên là không coi cả ngày đâu bởi vì không có thời gian làm việc khác, nhưng mà có thể coi cả ngày. Còn với Vietcetera thì team của Ruby và team của Vietcetera cũng phát hiện ra là Facebook Video nó là một cái nền tảng recommendation rất là tốt để mình tìm ra những cái khán giả mới. Thì đấy là lý do tại sao mà anh Khôi với Ruby ngày hôm nay có một cuộc đối thoại rất là dài. Nhưng mà chắc sau buổi này anh Khôi sẽ thấy là mình sẽ có một cái video ngắn hơn đưa trên nền tảng Facebook để mọi người giống như là được thử cái nội dung chính trong chương trình, xong sau đó mọi người sẽ tiêu thụ những cái nội dung dài hơn ở trên các nền tảng dài hơn. Thì đấy là những gì mà team Ruby đang làm để tăng trưởng ở trên nền tảng Facebook bằng kênh video. Rất hay. Cảm ơn Ruby đã chia sẻ. Thế thì bây giờ lại cho Ruby hỏi xoắn anh Khôi một câu nữa. Anh Khôi chia sẻ rất là nhiều những insight từ nãy tới giờ về sự thay đổi về hành vi của người dùng, rồi những điều mà doanh nghiệp nên chú ý và nên tập trung vào trên từ góc nhìn của anh Khôi là người làm trong Facebook. Giả sử như bây giờ anh Khôi không còn làm ở Facebook nữa, hy vọng là không có ai nghe điều này. Giả sử thôi. Anh Khôi không còn làm ở Facebook nữa và anh Khôi chuyển sang làm việc cho một brand hay một cái doanh nghiệp nào đó, thì những hành động cụ thể mà anh Khôi sẽ làm cho thương hiệu đó hay cho doanh nghiệp đó là gì? Và anh Khôi có thể kể cái câu chuyện đấy dựa trên một câu chuyện mà anh Khôi biết đi, đúng không? Nhưng mà đặt cái đôi chân của mình vào đôi giày của phía một thương hiệu hay là đôi giày của phía một doanh nghiệp mà đang có cái mục tiêu phát triển kinh doanh. Ok. Thì chắc chắn là mình trước khi mình có thể tham gia một doanh nghiệp nào khác, vì trên cái ý tưởng giả lập của Ruby, đúng không? Thì có nghĩa là trước khi mà mình đi ra thì con nghĩ là bên cạnh ba cái yếu tố mà con chia sẻ với Ruby phía trên về cái sức mạnh của Facebook á, cái nền tảng Facebook Video á, thì con nghĩ còn một cái nữa mà con nghĩ là cái này khá là quan trọng, và chắc chắn là cái này là một cái là giúp cho Khôi sẽ làm được nhiều thứ hơn khi bước ra một cái doanh nghiệp khác. Thì có một cái trong cái nghiên cứu của bên Khôi trong cái đợt vừa rồi với bên Kanta cho thấy được một cái rất là thú vị. Có nghĩa là khi mà người dùng á, xem video và thấy quảng cáo trên nền tảng video mà bên Khôi hay gọi là in-stream, hay là mọi người hay coi video thấy có một cái quảng cáo ban đầu ấy, thì đó là những cái quảng cáo mà gọi là video trên nền tảng Facebook. Thì theo cái nghiên cứu á, thì chúng tôi thấy rất là rõ là video ads trên nền tảng Facebook lẫn Instagram á, thì có khả năng thúc đẩy người tiêu dùng thực hiện một số hành động nhất định. Như cô nói hồi nãy, ví dụ như là chia sẻ nè, tìm hiểu thêm thông tin nè, hay là có những trường hợp họ bắt đầu mua hàng luôn. Thì con số ở đây rất là thú vị, có nghĩa là rất là cao, nghĩa là 9 trên 10 người. Đó là một con số rất là đặc biệt, và cô nghĩ đó là một cái sự gọi là phát triển vượt bậc so với cái sự sau khi mà cô làm cái nghiên cứu đó, và một cái sự là giúp cho mình thấy rất là rõ là cái tiềm năng rất là lớn ở thị trường Việt Nam cho các doanh nghiệp để có thể bắt đầu tiếp cận dễ dàng hơn và bắt đầu giúp người tiêu dùng chọn lựa sản phẩm hợp lý. Thì đó là cái mà con nghĩ là 4 cái yếu tố mà nếu vậy gọi là cái hành trang của mình đi. Khi mình bước ra một doanh nghiệp khác thì mình sẽ làm như thế nào? Thì con nghĩ là thứ nhất thì mình cũng sẽ phải bắt đầu với một câu chuyện là cái doanh nghiệp họ muốn đạt được cái gì cả. Thì nếu một doanh nghiệp đang muốn phát triển một cái
sản phẩm mới đưa ra thị trường sẽ là khác. Một doanh nghiệp đã rất mạnh mẽ trên thị trường rồi, chỉ muốn vượt ra những cái chỗ thị trường khác, hoặc là muốn tăng cái khả năng người ta tiêu dùng sản phẩm mình nhiều hơn thì là một câu chuyện khác. Nhưng con nghĩ là nếu mà con nghĩ là nếu mà con đi ra một công ty khác, chắc mình làm một startup như Ruby thì sẽ rất là vui, đúng không? Thì mình dùng cái cơ hội đó đi. Thì nếu là như vậy thì con nghĩ là cái thú vị nhất thì chắc là mình sẽ phải xây dựng cái thương hiệu của mình và tạo ra cái gọi là mình sẽ tăng cái sự là khuyến khích người dùng bắt đầu thương yêu quý mến thương hiệu mình nhiều hơn, và dẫn đến là sẽ mua hàng hay là mua dịch vụ của thương hiệu mình, đúng không? Để thì con nghĩ là nếu như vậy thì chút xíu này. Startup nó phải rất là nói sao nhỉ? Ruby làm startup và Ruby thấy là thường thì ở giai đoạn startup nó sẽ đương nhiên mục tiêu về thương hiệu nó rất là quan trọng, nhưng mà thương hiệu đấy nó phải convert được ngay trở thành hành động, ví dụ như mua hàng chẳng hạn, hoặc là tải app hay là làm một cái hành động mà mình mong muốn. Thì startup nó sôi thịt như vậy đấy anh. Thế thì anh có giải quyết vấn đề này như thế nào? Có nghĩa là nó sẽ từng bước. Đầu tiên thì có nghĩ là mình có rất là nhiều startup, đúng không? Từng cái stage của startup khác nhau. Cái startup như Philby nói thì ở dàn đằng đầu thì mình phải chứng minh được cái sản phẩm mình nó có thực sự gọi là phù hợp với thị trường, có nhu cầu mà chúng ta hay gọi là product market fit, đúng không? Đó, thì cái đó là cái rất là quan trọng, và con nghĩ ai cũng sẽ muốn đạt được cái đấy. Thì con nghĩ cái đoạn đầu á thì chúng ta có rất là dễ, chúng ta có thể sử dụng những cái công cụ đang có trên thị trường, và đặc biệt là con nghĩ rất là nhiều startup đều sử dụng những công cụ kỹ thuật số, tại vì nó dễ tiếp cận và nó dễ chứng minh được hiệu quả. Và cụ thể với Facebook thì con nghĩ là mọi người sẽ rất là dễ dàng làm được chuyện đó. Nó không chỉ dừng lại là mọi người dùng những cái giải pháp mà liên quan đến gọi là bán ra đơn hàng liền. Mọi người có thể dùng những cái giải pháp kết hợp với những cái nội dung hợp lý. Ví dụ như là khi chúng ta dùng một tấm hình để chạy một chương trình gọi là cài đặt app đi chẳng hạn, nó vẫn ok. Nhưng mà mọi người thử nghĩ nếu mà chúng ta có thể dùng một video ngắn mà chạy quảng cáo đó, thì mọi người tiêu dùng sẽ nhận được nhiều thông tin hơn, và họ dễ thuyết phục hơn. Có thể là họ sẽ để download cái app đó, có thể cái tỷ lệ nó sẽ cao hơn. Thì đó là một cái cơ hội. Đó, thì đó nghĩa là con nghĩ là thì trong trải nghiệm của Ruby trước đây, khi mà Ruby cũng chạy những cái campaign về tải app, thì thường Ruby nhận ra là những cái conversion, tức là cái tỷ lệ chuyển đổi của những set quảng cáo mà có video thường sẽ cao hơn rất là nhiều so với những cái format khác, những cái mô thức khác. Đúng rồi, thì con nghĩ đó sẽ nhiều hơn về khía cạnh người dùng, đúng không? Người dùng họ muốn nhiều thông tin hơn, và họ muốn từ đó để họ dễ ra quyết định hơn. Thì đó là cái bước đầu tiên mà chúng ta chứng minh được. Nhưng mà đến một giai đoạn nào đó chúng ta sẽ phải nghĩ đến câu chuyện là chúng ta cần có một cái thương hiệu riêng. Tại vì khi cái sản phẩm của chúng ta nó thành công thì sẽ rất là nhiều người đi theo mình. Chúng ta sẽ có rất là nhiều competition, những cái bạn đối thủ, đúng không? Vì có thời điểm đó chúng ta cần một cái thương hiệu để chứng minh được chúng ta đang mang cái giá trị gì, thì chúng ta đang là như là đại diện cho cái giá trị gì, tại sao người ta phải chọn mình. Thì thời điểm đó nó sẽ dẫn đến câu chuyện là chúng ta phải xây dựng thương hiệu trong những cái thị trường tiềm năng của mình và phát triển. Thì con nghĩ là không có gì tốt hơn bằng câu chuyện là sử dụng video để xây dựng thương hiệu cả. Thì con nghĩ đó là một cái giống như là những cái gọi là marketing 101, và tất cả mọi người đều biết là rõ ràng chúng ta phải cần xây dựng cái độ nhận diện thương hiệu thông qua video. Thì con nghĩ với cái thông tin mà con chia sẻ về Facebook thì con nghĩ là đó là một cái cơ hội cực kỳ lớn. Chúng ta đang có một cái lượng người dùng video lên tới 69 triệu người đang có khả năng tiếp cận bằng video trên Facebook. Thì why not, đúng không? Chúng ta phải tiếp cận ngay cái số lượng nó rất lớn. Và như cô nói, cuộc chia sẻ trước với Ruby thì nó không dừng lại ở những thành phố lớn, mà nó vượt ra khỏi thành phố lớn đến cả thành thị và những cái gọi là ngoài thành thị như là nông thôn, ngoại thành. Thì quá đơn giản để chúng ta làm chuyện đấy. Và sau đó là chúng ta sẽ có thể làm những thứ hơn, chẳng hạn như là như cô nói đó, tùy vào những loại sản phẩm của mình, chúng ta có thể gọi là chúng ta sẽ cá nhân hóa, làm sao cho đó phù hợp nhất với cái nhóm người tiêu dùng của mình. Và những cái thông tin mà cô chia sẻ ở trên nó sẽ rất là hữu ích khi mọi người nghĩ về chuyện đấy. Và cái phần tiếp theo là con nghĩ là có một cái rất là thú vị, có nghĩa là mọi người bắt đầu nên tận dụng thêm những cái công cụ mới nữa. Chẳng hạn khi mà người ta đã biết đến thương hiệu của mình rồi, nó sẽ biết đến việc Cetera rồi chẳng hạn, thì phần tiếp theo sẽ là gì? Nghĩa là mình sẽ phải, ta gọi là như cái phiểu marketing ấy. Chúng ta sẽ phải tư vấn nhỏ là tại sao họ nên xem xét đến thương hiệu của mình khi phải chọn những thứ khác, thì gọi là consideration. Thì những cái giải pháp của Facebook nó có một số thứ rất là thú vị và khá là đặc biệt, hầu như là cũng khá là chuyên biệt cho cái mảng này. Thì thí dụ như mọi người dùng cái câu chuyện của Vietcetera chẳng hạn, mọi người biết đến Vietcetera rồi, nhưng mà làm sao để khi mà người tiêu dùng đứng trước 3 cái sự lựa chọn khác nhau thì vẫn chọn Vietcetera. Thì đó là câu chuyện gọi là cái build cái consideration cho cái nhóm này.
Thì ở Facebook thì cái nhóm sản phẩm đầu tiên mà cô nghĩ là rất là nhiều doanh nghiệp bắt đầu sử dụng và thấy rất là nhiều hiệu quả, đó là nhóm sản phẩm gọi là quảng cáo trong luồng, mình gọi là in-stream ad thì video ad. Thì cái đó là mọi người có thể tận dụng chia sẻ một cái quảng cáo video trong những cái nội dung mà rất là cá nhân hóa cho người tiêu dùng, và họ đang rất là dễ tương tác, và từ đó họ có thể tìm hiểu thêm thông tin. Đó là cái câu chuyện liên quan đến chuyện tăng cái độ consideration như Khôi vừa nói ở trên. Tiếp theo là với Facebook mình có những cái giải pháp khác, ví dụ như có thể cùng đồng hành với những cái bạn gọi là như là người nổi tiếng, người có ảnh hưởng, để sử dụng video kết hợp với những cái giải pháp mà mình gọi là branded content, nghĩa là cộng tác cùng với những người có ảnh hưởng để bắt đầu lan tỏa cái đó, tạo thêm cái yếu tố niềm tin cho người tiêu dùng. Đó là những cái giải pháp mà tôi nghĩ là nó rất là thú vị, bên cạnh mình tiếp cận nhiều người, và từ đó mình bắt đầu đưa họ xuống cái tầng thứ hai là bắt đầu làm sao mà họ tin sản phẩm mình nhiều hơn, muốn mua sản phẩm mình nhiều hơn, và cuối cùng là quay lại cái câu chuyện ngay ban đầu mình vừa nói là câu chuyện làm sao để mà họ mua hàng hoặc là họ cài đặt những dịch vụ của mình. Thì đó là một cái giải pháp mà tôi nghĩ video có thể giúp cho mọi người đi xuyên suốt từ đầu đến cuối. Và như con nghĩ nếu có đặt vị trí Khôi là một cái người doanh nghiệp ấy, thì như vậy nó cũng sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Tại vì với những doanh nghiệp mình không có nhiều quá nhiều nguồn lực, đúng không? Mình có thể là nghĩ theo đơn giản và chúng ta có thể làm xuyên suốt đó theo cái logic như vậy, thì nó cũng sẽ dễ hơn và chúng ta dễ đo lường hơn. Và rõ ràng cái đó là một cái sự rất là quan trọng với những cái doanh nghiệp mà chúng ta không có quá nhiều nguồn lực ấy. Cái việc đo lường thấy được sự hiệu quả và chúng ta thay đổi, chúng ta có thể gọi là thay đổi một cách dễ dàng ấy, nó sẽ giúp cho mình dễ phát triển doanh nghiệp mình tốt hơn rất là nhiều so với những cái thời gian trước. Cái việc thay đổi hoặc là thay đổi ngân sách, thay đổi kênh hoặc là xây dựng nội dung nó rất là mắc và nó rất là có rất nhiều thời gian để mà thay đổi chuyện đấy. Thì con nghĩ đó là một cái rất là đặc biệt. Nếu mà Khôi bước chân vào doanh nghiệp thì con nghĩ là mình sẽ phải làm nhiều hơn ở khía cạnh đấy, và tăng cường cái độ gọi là tận dụng những công cụ đang sẵn có trên thị trường. Wow, sau khi nghe anh Khôi chia sẻ thì Ruby hy vọng là những khán giả đang làm quảng cáo hay đang làm marketing hoặc là làm kinh doanh của chương trình, họ sẽ có những hành động rất là cụ thể cho bước tiếp theo để phát triển công việc của mình. Và trước khi kết thúc chương trình thì Ruby xin hỏi anh Khôi một câu hỏi không liên quan. Và câu hỏi này chúng ta hãy quên những gì chúng ta vừa nói vào ngày hôm nay và chỉ là một câu hỏi vui để anh Khôi chia sẻ một cái điều gì đấy thú vị về bản thân mình thôi. Đó là giả sử như anh Khôi có một cây đũa thần và cây đũa thần đấy có thể biến bất kể điều gì anh muốn trở thành hiện thực, thì anh sẽ sử dụng cây đũa đó để làm gì và tại sao? Cái này khó nhờ. Khó không? Khó hơn cả câu hỏi ban đấy hả? Tại vì thường mấy cái mà gọi như là magic như vậy thường là nó lại không đến với mình nhiều, cho nên thường mình sẽ hay không nghĩ tới. Có nghĩa là như vậy thì có nghĩ cái việc đầu tiên thực sự là nếu mà cái đũa thần thực sự là bây giờ mình đang có trên tay, thì việc đầu tiên là chắc chắn là Khôi muốn cái Việt Nam mình sẽ phải vượt qua được cái Covid đấy. Thực sự đó là một cái mà Khôi đang khá là bận tâm và lúc nào cũng lo lắng về chuyện đấy. Tại vì không đi xa xôi, người nhà, gia đình mình vẫn đang ở Sài Gòn, đang trong ngay cái vùng khó khăn nhất. Thì Khôi nghĩ đó là cái mà nó đang gọi là top of mind, nghĩa là mình chỉ muốn chuyện đó xảy ra thôi để mọi người bắt đầu quay lại với một cái nguồn sống bình thường, mọi người có thể phát triển hơn, và từ đó mọi thứ nó sẽ tự nhiên nó đến. Thì đó là thực sự đó là cái mà Khôi nghĩ nhiều nhất đến từ điểm này bây giờ. Nhưng mà mình có thể suy nghĩ một hướng khác, ví dụ let's say về khía cạnh về một chút xíu về nó cái công việc chút xíu. Thì Khôi nghĩ là cái mà nếu mà Khôi nghĩ về công việc thì cái đầu tiên mà Khôi muốn nghĩ đến thì Khôi mong là với cái đũa thần đó, để Khôi nghĩ là Khôi muốn là thay đổi được khá là nhiều về những cái câu chuyện liên quan đến có một cái nền các doanh nghiệp sẽ bắt đầu có sự tiếp cận nhiều hơn với những cái công cụ mà Khôi vừa chia sẻ. Tại vì thực sự là cái đó nó không phải là nó lúc nào cũng ở đó, nhưng mà cái mọi người bắt đầu tiếp cận, sử dụng, thay đổi nó khá là khó. Nó không phải dễ mà mình mất rất nhiều thời gian để làm chuyện đó. Đi từ 0 lên 1 rất khó, và đi từ 1 lên tới 10 càng khó. Thì Khôi nghĩ là cái đũa thần đó có thể giúp cho Khôi là sẽ có ngày càng nhiều người hơn có thể cùng nhau đóng góp những ý tưởng này, cùng nhau phát triển để mà cho ngày càng nhiều doanh nghiệp có thể tiếp cận và chia sẻ với nhau những cái kinh nghiệm để làm tốt hơn. Thì con nghĩ đó là nếu mà một cái hướng khác, thay vì cái câu chuyện rất là personal của mình như ban đầu, câu chuyện về doanh nghiệp thì là như vậy. Và con nghĩ đó là một cái mà con rất là mong ngày càng nhiều hơn sẽ có nhiều doanh nghiệp và những cá nhân có thể hỗ trợ được. Và cái mà trước khi mà con kết thúc thì ngay cả cái câu chuyện mà
cái đũa thần thì con nghĩ có một cái mà coi chắc là chỉ muốn chia sẻ thêm với Ruby, nghĩa là khá là cá nhân một tí và cũng gần những doanh nghiệp. Có nghĩa là đợt vừa rồi cô có một cái cộng tác với một cái doanh nghiệp khá là thú vị là L'Oreal. Thì cái chương trình nó làm, con có muốn nhắc cái chương trình này khá là thú vị, tại vì cái chương trình đó nó có cái tên rất là thú vị gọi là chính nữ. Thì đó là một đúng là thì thường người ta gọi là phụ nữ đó, mà giờ gọi là chính nữ. Thì cái chương trình đó nó giống như một cái câu chuyện kết hợp rất nhiều thứ với nhau, kết hợp một cái mục tiêu rất rõ ràng của doanh nghiệp, của những cái business muốn nâng tầm hoặc là đưa lại cái vị thế hợp lý nhất cho những cái người phụ nữ, và không nghĩa là chính nữ là rất hợp lý. Bên cạnh đó, cái cách mà họ sử dụng những nội dung, những cái bạn hợp tác cùng với họ, cái cách họ xây dựng cái business xung quanh cái câu chuyện đó rất xuất sắc. Và con nghĩ là cái mà họ đang sử dụng, mà họ tận dụng tất cả những cái gì như Khôi nói ở trên ấy, cái công nghệ, cái công cụ mà Khôi đang có trên thị trường để giúp họ đạt được cái mục tiêu đó. Và cái chương trình chính nữ đó nó mang lại một cái hiệu ứng cực kỳ lớn, không chỉ dành cho cái doanh nghiệp mà nó là còn dành cho cả những cái cộng đồng phụ nữ trong cái cộng đồng trên nền tảng xã hội như vậy. Và cô nghĩ là nếu mà được thì cô rất là mong ngày càng có nhiều doanh nghiệp hơn có thể tận dụng được những cái công cụ này, kết hợp với những cái gọi là ý tưởng rất là thú vị mà có thể mang được hiệu ứng không chỉ dành cho doanh nghiệp mà dành cho cộng đồng nữa. Thì đó là một cái mà cô cực kỳ mong đợi và rất là mong muốn có thể cùng đồng hành nhiều hơn với các doanh nghiệp. Wow, anh Khôi trả lời câu hỏi rất là đầy đủ tất cả những điều mơ ước của mình. Điều mơ ước đầu tiên là liên quan tới gia đình và cuộc sống của những người ở quê hương của mình, và điều thứ hai và thứ ba đều liên quan đến công việc hết. Cái mà Ruby nghĩ tới sau khi nghe anh Khôi chia sẻ thì Ruby nghe và cảm giác như là Facebook đang có một cây đũa thần, nên bây giờ anh Khôi đang muốn nhiều người biết sử dụng đũa thần hơn. Cảm ơn anh Khôi đã dành thời gian cho chương trình. Rất là thú vị được trao đổi với anh Khôi thêm những hiểu biết về sự thay đổi hành vi tiêu dùng và coi video của người dùng Facebook tại Việt Nam, và từ đó thì mình học hỏi ra được một số những chiến lược cũng như là kế hoạch hoặc là hành động cụ thể để có thể áp dụng được vào trong công việc phát triển kinh doanh của mình. Rất cảm ơn Ruby đã dành thời gian cho cuộc trao đổi ngày hôm nay. Như một lần nữa là có một cái sự trao đổi cực kỳ thú vị và vui vẻ với Ruby trong hôm nay. Hy vọng là có một dịp quay lại với Ruby cho với Vietcetera một lần nữa. Chắc chắn rồi ạ. Chúng ta sẽ có cơ hội trong những thời điểm trong những thời gian tiếp theo, bởi vì sự phát triển của Vietcetera và của Facebook đang có những cái sự thay đổi và phát triển rất mạnh mẽ. Chắc là câu chuyện chúng ta sẽ nói thường xuyên hơn rất là nhiều. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Hello các fan cứng của Vietcetera. Bạn sẽ mất danh hiệu fan cứng nếu như bạn chưa tải app Vietcetera về điện thoại. Hiện Vietcetera đã có bản iOS và các kỹ sư nhà mình đang tiếp tục phát triển bản Android để cho lên kệ Play Store trong thời gian sớm nhất. Hãy lên App Store và tải Vietcetera về máy ngay hôm nay. Cảm ơn nhà tài trợ GeoHealth đã đồng hành cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. Để biết thêm thông tin, bạn có thể cài đặt ứng dụng GeoHealth trên điện thoại. Ứng dụng hiện đã có mặt trên App Store và Google Play. Hơn thế nữa, bạn cũng có thể tham quan trụ sở phòng khám thông minh của GeoHealth tại M Plaza Sài Gòn để trực tiếp trải nghiệm các dịch vụ cao cấp nơi đây.